Nhà bị giải tỏa, chia thành 3 căn nhà. Mẹ chồng quay lưng lại và ép tôi ra khỏi nhà không một đồng. Tôi vội vàng ký vào giấy tờ. Chỉ biết cuống cùng thu dọn đồ đạc rồi rời đi. Cả gia đình này thật ngốc, chọn nhầm khu dân cư. Chúng chẳng biết gì cả. Căn nhà thực sự bị giải tỏa là căn nhà cưới của tôi. Tôi có thể nhận được hơn 1 triệu tiền đền bù giải tỏa. Tôi định nói với chồng. Có thể chiếc xe anh ấy luôn muốn mua cuối cùng có cơ hội rồi. Nhưng không ngờ lại bị lạnh nhạt. Đó là tiền của bố mẹ tôi, không phải chuyện của anh. Căn nhà ở khu dân cư Vĩnh Hồng rõ ràng là của bố tôi để lại cho tôi. Sao lại thành tiền của ba mẹ anh ta rồi? Tôi không hiểu sao lại gọi điện cho mẹ chồng. Giọng điệu của bà giống y hệt con trai bà. Chưa giải tỏa mà đã nghĩ đến tài sản của nhà tôi rồi. Đừng quên tôi còn có một đứa con trai nữa. Nó sắp lấy vợ. Cô làm chị dâu mà giữ nhà không giúp đỡ gì. Đúng là trời có mắt. Hôm nay đến lượt cô rồi. Đúng rồi, phá án rồi. Một vở kịch hấp dẫn, thì ra họ nghĩ khu dân cư Vĩnh Hồng mà họ đang để chắc chắn giải tỏa. Tôi vội vàng lái xe về nhà lấy sổ nhà. Vừa đỗ xe xong, tôi đã nghe thấy em chồng đang khoe khoang gọi điện thoại. Yên tâm đi anh. Chẳng qua chỉ là hợp đồng tiền hôn nhân của hai người thôi mà. Tôi có thể tìm ra thứ gì đó. Tất cả tài sản là tài sản chung của vợ chồng. Cái con vợ kia muốn chia nhà của chúng ta à? Nó chẳng qua là mơ giữa ban ngày thôi. Hôm nay anh Seo Châu đi công tác ở thành phố Lâm, tôi mới về. Có vẻ anh ấy đã bảo em trai mình vào nhà tôi trộm hợp đồng tiền hôn nhân. Ngày xưa tôi không hiểu chuyện. Đã ký hợp đồng với Seo Châu, cái hợp đồng khốn kiếp đó. Hứa là tài sản chung vợ chồng. Chỉ đến khi cưới xong tôi mới phát hiện. Anh ta đúng là một người đàn ông từ dưới lên, trong tay chẳng có gì cả. Tài sản duy nhất chỉ là căn nhà 2 phòng tồi tàn đó. Lừa tôi ký hợp đồng. Anh ta đúng là một người đàn ông không xu dính túi, trong tay chẳng có đồng nào. Tài sản duy nhất là cái căn hộ 2 phòng tồi tàn đó. Lừa tôi ký hợp đồng. Thực ra, anh ta luôn nhắm vào căn nhà của tôi, do bố tôi để lại cho tôi. Vừa rồi mẹ chồng tôi, cả gia đình họ ầm ĩ kéo đến. Nói em chồng chưa có nhà cưới vợ, muốn dùng nhà của tôi để cưới vợ. Tôi lập tức từ chối không chút do dự. Cả gia đình này thù ghét tôi từ đó. Giờ đây họ tưởng rằng căn nhà giải tỏa là của họ. Giống như con chó cái đuôi ngẩng cao. Nếu biết rằng nhà bị giải tỏa là của tôi, họ chẳng chừng đã lột tôi rồi quăng vào chuồng heo. Tôi lén lút trốn sau tường, mở camera trong nhà để ghi lại. Đợi đến khi Sâu Sô còn đi rồi, tôi nhanh chóng lấy sổ nhà rồi lái xe về nhà mẹ. Lúc này mẹ tôi đang đi nghỉ dưỡng ở Thụy Sĩ. Chỉ có cô em gái đang học đại học ở nhà. Khi nghe xong chuyện của tôi, cô ấy suýt nữa đã tát tôi một cái. Nhà tôi đâu thiếu nhà, không thiếu tự do tài chính. Sao cô không chọn người tử tế, mà lại đi yêu thằng nghèo rớt mồng tơi? Cô có tin không, nếu không có vụ giải tỏa này, họ có thể đã làm bảo hiểm cho cô rồi giết cô đi. Để đạt được tự do tài chính. Có phải Sâu Châu Phân nhìn có chút giống bố tôi không? Bố tôi mất khi tôi còn học tiểu học. Tôi thiếu tình thương. Cái cảm giác thiếu thốn tình cảm thật ra là do đàn ông gây ra. Giảm bớt việc đi đêm, vài lần sờ bụng 6 múi, sẽ thấy mình chẳng thiếu gì cả. Ôi trời ơi, sướng thật đấy. Cảm giác hưởng thụ thật tuyệt vời. Với cuộc sống xa hoa như thế, tôi chẳng cần phải làm bộ người phụ nữ gia đình đàng hoàng. Không cần kịch bản tình yêu trong sáng. Thật sự tôi đã ngu ngốc. Bụng 6 múi thật quyến rũ. Đến nỗi khi về nhà tôi vẫn cười tủm tỉm, cảm thấy chưa thỏa mãn. Lúc này, đột nhiên từ phòng khách vọng lên một tiếng hét, con đàn bà. Cô đi đâu cả đêm vậy? Một đêm không về. Nhà bị giải tỏa chia thành 3 căn nhà. Mẹ chồng triệu tập chúng tôi lại để phân chia tài sản. Tôi vừa trải qua niềm vui khi sống xa hoa. Không ngờ vừa về nhà, tôi thấy gia đình họ Triệu, 4 người, ngồi ngay ngắn trong phòng khách. Khuôn mặt ai nấy đều rất khó coi. Dạ Tính, sao hôm qua con không về nhà? Nói như thể con đã về rồi vậy. Chuyện mình không làm được, sao lại trách tôi? Chúng ta có thể giống nhau sao? Tôi là đàn ông. Đi tiếp khách là chuyện bình thường. Biết đâu con chẳng phải đi tiếp khách. Con lại không cho tôi thắt dây xích vào quần của con. Đủ rồi, Từ Dạ Tính. Con là loại đàn bà dữ dằn, hoàn toàn không xứng làm dâu nhà Triệu.
Chị dâu à, mẹ chồng tôi còn dữ hơn con nhiều. Khi còn trẻ, bà ấy chẳng bao giờ cho mẹ chồng ngồi ăn chung bàn. Còn tôi ít nhất cũng cho mẹ chồng vào cửa mời bà ăn uống. Ánh mắt của mọi người đồng loạt đổ dồn vào chén tổ yến trong tay mẹ chồng. Cặp vợ chồng này thèm đến chết. Đúng là một vở kịch hấp dẫn. Mỗi lần đến, họ đều lấy những món ngon trong tủ lạnh của tôi. Thịt biển, sáo cá, vừa ăn vừa mang đi, rồi nhét đầy rau hoang họ tự đào vào. Bảo rằng làm vậy là không ăn không công của tôi chỉ nói một vài câu. Mẹ chồng lại khóc lóc, bảo tôi không coi trọng bà, xúc phạm lòng tốt của bà. Tôi không cho phép họ vào. Chắc chắn sau khi vào nhà tôi, họ sẽ làm náo loạn một hồi. Mới vào cửa đã lục tung cả bàn ăn. Nghe tôi nói vậy, mặt mẹ chồng có chút xấu hổ. Nhưng bà lại không nỡ bỏ món ngon, vội vàng ăn 2 miếng. Cuối cùng, không tình nguyện đặt xuống. Tôi không may mắn như nhà chị dâu. Chị ấy tài giá, tìm được nhà chồng tốt, lại có con gái phụ giúp. Suốt ngày ăn tổ yến, bào ngư, còn chú em chồng. Con có thấy không? Mẹ thấy con vô dụng, để con ăn bánh mì với rau. Nhắc đến, mẹ cũng thật khổ. Vì lấy phải chồng tệ, sinh con ra cũng chẳng được gì. Ngay cả tổ yến cũng phải ăn của con dâu tôi. Họ cả gia đình đều sống khổ mà. Kết hôn 2 năm, luôn cố gắng lừa tôi. Nhưng tôi không dễ bị lừa. Tôi trực tiếp đáp trả mạnh mẽ. Vì thế, cả gia đình này đã đưa tôi vào danh sách đen. Mỗi lần gặp mặt là họ luôn tìm cách chỉ trích tôi. Nhưng Triệu Trác Quần còn trẻ. Anh ta làm tôi tức điên lên. Nói về sự xốc xược, không ai sánh kịp, tất cả bọn họ đều là những người xốc xược. Nhưng chúng tôi rất ghét phải nhìn mặt nhau. Cả gia đình 4 người đều bị tôi làm cho im lặng. Sau khi trao đổi ánh mắt, họ bắt đầu nói chuyện nghiêm túc, bắt đầu vào vấn đề chính. Hiện tại, mọi người đều đồn thổi rằng khu này sẽ bị phá rỡ. Hôm nay tụ họp ở đây là để chuẩn bị trước một chút. Tôi và ba cậu đã bàn bạc kỹ lưỡng rồi. Chúng tôi sẽ chia thành 3 căn hộ, mỗi căn khoảng 80 mét vuông. Một căn để chúng tôi dưỡng già, một căn cho thằng em trai tôi, một căn cho thằng con trai lớn của tôi, còn cô thì biến khỏi nhà tôi ngay lập tức. Tôi sợ họ ghi âm lại, không dám nhắc đến thỏa thuận trước hôn nhân, chỉ giả vờ tỏ ra ngạc nhiên. Mới kết hôn có 2 năm, sao lại phải ly hôn? Tại sao lại như thế? Còn lý do gì nữa? Khi đó Sô Quân muốn kết hôn, anh ta cần nhà của cô. Cô không đồng ý, bây giờ gia đình tôi phát đạt rồi. Cô cũng đừng nghĩ sẽ có chút gì. Cô nên hiểu điều này. Tôi là con trưởng. Tôi có nhiều trách nhiệm. Cô ích kỷ như vậy không thể làm vợ của tôi. Chúng ta ly hôn cho tốt. Căn nhà chúng ta đang sống là công ty cho tôi ở tạm. Tại sao tôi phải chia một nửa cho cô? Cái này là của cô sao? Tài sản sau hôn nhân, dĩ nhiên phải chia. Ai nói đây là tài sản của tôi? Căn hộ này là công ty cho tôi ở, không phải tài sản của tôi. Chúng ta ly hôn rồi. Cô mới là người nên đi. Chính các người mới là người cút khỏi đây.